phát hiện không ngờ về mối quan hệ giữa Hứa Khải và Bạch Lộc. Hứa Khải và Bạch Lộc đang là hai nghệ sĩ được công ty trọng dụng và có địa vị cao nhất hiện nay tại Hoa Ngu Ảnh Thị, tài nguyên phim ảnh. Công việc luôn dồi dào. Hứa Khải và Bạch Lộc những năm đầu mới chạm ngõ màn ảnh từng có dịp hợp tác chung trong hai tác phẩm, Chiêu Diêu, 2018, và Trường Quân Đội Liệt Hỏa, 2019. Đáng nói, đây cũng là 2/3 phim thu hút lượt xem nhiều nhất trong tất cả những dự án Hứa Khải đóng chính từ trước đến nay. Hứa Khải thời điểm mới vào nghề có sự nghiệp phát triển khá tốt. Lại được chú ý nhờ vai diễn Phú Sát Phó Hằng, Diên Hy Công Lược, cứ ngỡ anh sẽ dễ dàng bật lên được hàng sao hạng A, song, cho đến tận bây giờ, dù anh được o bế hết mực. Mấy bộ phim gần nhất đều hợp tác với sao nữ nổi tiếng, có địa vị trong 20 của tình yêu, Châu Đông Vũ, Thiên Cổ Quyết Trần nhưng vẫn chưa thể thành công. Hai bộ cổ trang lên sóng gần nhất của Hứa Khải là Lạc Du Nguyên và Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 6, Kỳ Kim Triêu, tuy được đánh giá khá tốt về nội dung. Kỹ thuật diễn của nam thần 9X cũng nhận về phản hồi tích cực, đáng tiếc, phim lại không được quá nhiều người biết đến. Trái ngược với Hứa Khải, sự nghiệp của Bạch Lộc càng tiến càng xa. Danh tiếng và nhân khí vô cùng tốt. 3 bộ khởi chiếu năm 2023 vừa qua của nàng tiểu hoa đáng là Trường Nguyệt Tẩn Minh, Dĩ Ái Vi Doanh và Ninh An Như Mộng đều gặt hái được nhiều thành tích. Hứa Khải Bạch Lộc từng hẹn hò. Chuyện cũ về mối quan hệ giữa Hứa Khải và Bạch Lộc lại tiếp tục khiến netizen chú ý. Trong năm 2024, Hứa Khải đã có bước thăng tiến lớn nhờ vào thành công của Thừa Hoang Ký và Em Đẹp. Hứa Khải cũng trở thành chủ đề được các cư dân mạng bàn tán và những tin đồn hẹn hò của anh với Bạch Lộc năm xưa nhanh chóng được đào lại. Có lẽ vì thời gian trôi qua đã khá lâu nên có rất nhiều người ngạc nhiên khi nghe được chuyện Hứa Khải, Bạch Lộc từng ở bên nhau. Được biết, tin đồn hẹn hò của Hứa Khải, Bạch Lộc xuất hiện vào khoảng năm 2018. Thời điểm đó, hai ngôi sao 9X này đều vừa ký hợp đồng với công ty Hoa Ngu và được Vu Chính cho hợp tác trong 4 dự án liên tiếp. Nổi bật nhất phải kể đến Chiêu Diêu và Học viện Quân sự Liệt Hỏa. Những hình ảnh thân thiết của Hứa Khải và Bạch Lộc trên phim trường cũng được chụp lại. Từ đó làm dấy lên nghi ngờ cặp sao đang hẹn hò. Tuy nhiên đến năm 2020, trên mạng lại lần nữa xuất hiện những tin tức khẳng định cặp đôi Học viện Quân sự Liệt Hỏa đã chia tay. Một số blogger còn ai nấy đi, Hứa Khải không muốn buông tay nhưng chẳng còn cách nào khác, cuối cùng họ tách ra trong hòa bình. Cũng từ đó, cặp sao không hợp tác trong bất kỳ dự án nào nữa dù vẫn là nghệ sĩ cùng một công ty. Chỉ có điều, phía Hoa Ngu cũng đã lên tiếng đính chính trước những tin đồn xung quanh mối quan hệ của hai nghệ sĩ. Trong thông cáo được Hoa Ngu đưa ra vào năm 2020 đã khẳng định tin tức Hứa Khải hẹn hò với Bạch Lộc là không chính xác. Hơn nữa, các blogger hay paparazzi đều chưa từng chụp lại được hình ảnh hẹn hò riêng của Hứa Khải và Bạch Lộc ngoại trừ lúc họ ở cùng nhau trên trường quay. Vậy nên, hai ngôi sao nổi tiếng hợp tác rất ăn ý trong các bộ phim nhưng đáng tiếc, giữa họ chỉ là mối quan hệ đồng nghiệp chứ không thể tiến xa hơn được. Mới đây, CNET đã truyền tay nhau hình ảnh Bạch Lộc động chạm vòng 3 của Hứa Khải thời sự Liệt Hỏa vào năm 2018. Trước hành động không đúng mực của Bạch Lộc, Hứa Khải tỏ ra khá e ngại và né tránh nhưng nữ diễn viên vẫn không hề buông tay. Hơn nữa, có rất nhiều người trên trường quay đã chứng kiến khoảnh khắc đáng xấu hổ này của cặp sao nổi tiếng. Netizen cảm thấy khó chịu trước hình ảnh này và cho rằng đây chẳng khác gì một hành động quấy rối cả. Bạch Lộc bị đánh giá là vô duyên và EQ thấp. Dù có thoải mái đến đâu thì cô cũng không nên động chạm vào chỗ nhạy cảm của bạn diễn như vậy. Nhưng đáp lại những chỉ trích về Bạch Lộc thì Vu Chính quay sang trách cư dân mạng đổ oan cho gà cưng, khiến ai nghe xong cũng phải cạn lời. Tuy nhiên, dân tình cũng nghi ngờ Bạch Lộc và Hứa Khải đang hẹn hò nên người đẹp 9X mới có hành động lố lăng như vậy. Tuy nhiên, Vu Chính lại cho rằng netizen đang đổ oan cho Bạch Lộc.
Bạch Lộc và Hứa Khải đã bên nhau từ năm 2017 nhưng vì khi đó họ không nổi tiếng nên không được chú ý đến. Paparazzi cũng nhiều lần chụp lại được hình ảnh cặp đôi chiêu diêu về cùng một chỗ nên họ đã bị nghi ngờ sống chung với nhau. Sự việc này trở nên ồn ào hơn Bạch Lộc chụp hình ảnh một đôi giày cao gót và khoe trên trang cá nhân. Đại Kim, bạn gái cũ của Hứa Khải khẳng định chiếc ga trải giường có mặt trong bức hình của Bạch Lộc chính là do cô mua cho nam diễn viên Diên Hy công lược. Chuyện tình cảm của Bạch Lộc, Hứa Khải càng khiến mọi người chú ý hơn, nhất là khi bên nam còn bị tố từng bạo hành bạn gái của Đại Kim nữa. Nhưng đối diện với nghi vấn hẹn hò và sống chung, cả Bạch Lộc lẫn Hứa Khải đều không có bất cứ phản hồi nào. Tất nhiên, bằng chứng hẹn hò của Bạch Lộc và Hứa Khải không chỉ có vậy khi cặp đôi tin đồn này còn bị bóc ra việc dùng đồ đôi. 120, Bạch Lộc bất ngờ unfollow Hứa Khải trên Weibo, hành động này của cô khiến nhiều người tin rằng cặp đôi này đã chia tay. Một số blogger cũng khẳng định, nữ diễn viên Trường Nguyệt Tẩn Minh vì muốn tập trung phát triển sự nghiệp nên đã chia tay với Hứa Khải. Không bao lâu sau, công ty quản lý của hai ngôi sao 9X đã phủ nhận những tin đồn hẹn hò, cho biết họ chỉ là đồng nghiệp bình thường. Tuy nhiên, với những lần phủ nhận nhưng toàn kiểu biến có thành không của công ty này thì cư dân mạng tin rằng Bạch Lộc và Hứa Khải đã từng ở bên nhau. Nếu chỉ đơn thuần là đồng nghiệp bình thường thì không có lý do mà họ lại tránh mặt nhau tại các sự kiện và nhất quyết không hợp tác dù cùng hoạt động chung dưới một công ty như vậy. Cũng đã 4 năm trôi qua nhưng chuyện Bạch Lộc, Hứa Khải có hẹn hò hay không vẫn là điều khiến dân tình phải thắc mắc. Chuyện này chỉ người trong cũng giống như Triệu Lệ Dĩnh, Trần Hiểu vậy, sẽ mãi chẳng có lời giải đáp nào về mối quan hệ của họ cả.